Giữa vùng biển tưởng như yên ổn, một con tàu chở gạo của Việt Nam bất ngờ mất tín hiệu. 10 phút sau, tín hiệu cấp cứu vang lên trên toàn hệ thống hàng hải quốc tế. Ba xuồng cao tốc lạ mặt áp sát, phá cửa, khống chế thủy thủ đoàn rồi rút lui về hướng Tây Nam. Không ai ngờ rằng, chính từ khoảnh khắc ấy, một chiến dịch quân sự quy mô quốc tế đã được khởi động. Từ Hà Nội đến Washington, những tín hiệu vệ tinh được kết nối, những bản đồ tác chiến được mở ra. Lần đầu tiên, Việt Nam và Hoa Kỳ cùng phối hợp truy lùng nhóm cướp biển táo tợn nhất trong nhiều năm. Và bây giờ, bạn sẽ được theo dõi toàn bộ câu chuyện ấy, từng giờ, từng phút, từng quyết định sinh tử giữa biển khơi. Nếu bạn yêu thích những video quân sự chân thực và căng thẳng như thế này, hãy bấm thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo, vì ngay sau đây, video này sẽ khiến bạn không thể rời mắt. Sáng ngày 14 tháng 5 năm 2025, biển phía Nam Biển Đông phẳng lặng, sóng biển lăn tăn vỗ vào mạn tàu. Con tàu chở gạo Vietgrain 07 rời cảng Sài Gòn 2 ngày trước, chở hơn 10.000 tấn gạo hướng về Sri Lanka. Thuyền trưởng Nguyễn Văn Huy đứng trong buồng lái, quan sát màn hình radar chớp nhẹ, các chấm sáng hiện lên đều đặn, là tàu cá và tàu hàng di chuyển trên hành lang quốc tế. Hệ thống định vị và liên lạc vệ tinh hoạt động bình thường. Động cơ diesel kêu đều, tốc độ ổn định 12 hải lý một giờ. Thủy thủ đoàn gồm 21 người, chia làm 3 ca trực. Một nhóm làm nhiệm vụ kiểm tra khoang hàng, nhóm khác bảo dưỡng thiết bị. Không khí trên tàu bình thản. Mọi người đã quen với nhịp sống giữa biển khơi, chỉ nghe tiếng sóng và tiếng máy nổ hòa vào nhau. Khoang hàng phía sau được giữ nhiệt độ ổn định. Các bao gạo xếp ngay ngắn, được che chắn cẩn thận. Thuyền phó kiểm tra thông số, ghi vào sổ hành trình. Trong phòng liên lạc, nhân viên kỹ thuật báo tín hiệu vệ tinh gửi về đất liền ổn định, không có sự cố. Khoảng 8 giờ sáng, Trung tâm Hàng hải Việt Nam gửi bản tin thời tiết. Khu vực không có áp thấp, gió Nam cấp 3, tầm nhìn tốt. Tin nhắn được thuyền phó đọc lớn trong phòng điều khiển. Ai cũng nhẹ nhõm. Một ngày bình thường giữa biển, không dấu hiệu nguy hiểm. Tàu đi đúng hải trình đã đăng ký. Các thiết bị báo hiệu, đèn tín hiệu, hệ thống định vị đều vận hành ổn định. Thuyền trưởng ghi lại dữ liệu radar, ký xác nhận trong sổ trực nhật. Gần 11 giờ, radar xuất hiện một tín hiệu yếu ở phía tây nam, cách tàu 18 hải lý. Tín hiệu nhỏ, di chuyển chậm, không có mã nhận dạng. Thuyền phó nhận định có thể là tàu cá. Thuyền trưởng ghi chú lại, không đổi hướng. Ông cho rằng không có gì đáng lo. Buổi trưa, mặt trời chiếu sáng mạnh, biển loang ánh bạc. Tàu vẫn giữ tốc độ và hướng đi cũ. Tín hiệu lạ vẫn bám theo ở rìa radar, không tiến gần nhưng cũng không rời xa. Một vài thủy thủ chú ý, song chưa ai đặt nghi vấn. Chiều đến, gió mạnh dần, tàu hơi nghiêng khi lướt qua vùng sóng lớn, ca trực thay phiên. Những thủy thủ mới lên bung kiểm tra dây neo, vệ sinh cầu thang, ra lại đèn tín hiệu. Bên trong buồng lái, thuyền trưởng kiểm tra lại radar. Điểm sáng lạ vẫn còn, nhỏ nhưng rõ hơn. Ông đánh dấu lại trên bản đồ điện tử, đóng sổ hành trình, rồi nhìn ra mặt biển đang sẫm màu. Đến cuối buổi chiều, con tàu tiếp tục rẽ sóng, tiến ra xa hơn 200 hải lý. Không có cuộc gọi cảnh báo, không có tín hiệu nguy cấp nào được phát đi. Tất cả thông số đều trong giới hạn an toàn. Nhưng giữa khung cảnh ấy, cảm giác yên ắng dần bị thay thế bởi sự cảnh giác khó hiểu. Trên bong, ánh sáng yếu dần. Các thủy thủ chuẩn bị vào ca đêm, từng người kiểm tra lại vị trí của mình. Màn hình radar chớp thêm một lần nữa, điểm sáng phía tây nam di chuyển gần hơn vài hải lý. Thuyền trưởng nhìn thật kỹ, nhưng vẫn chưa rõ đó là gì. Ông không ra lệnh thay đổi hành trình, chỉ dặn các trực giữ liên lạc thường xuyên hơn. Âm thanh động cơ vẫn đều, sóng vẫn vỗ nhẹ, nhưng trong lòng những người đi biển lâu năm, một linh cảm bắt đầu xuất hiện. Một điều gì đó bất thường đang đến gần, dù chưa ai gọi tên được. Con tàu Vietgrain 07 vẫn tiếp tục di chuyển về hướng Tây Nam, mang theo hàng ngàn tấn gạo và một mối nguy mà không ai ngờ tới. Đêm ngày 14 tháng 5 năm 2025, biển tối dần, sóng cao hơn, gió Tây Nam thổi mạnh. Con tàu chở gạo Vietgrain 07 vẫn duy trì hướng đi cũ. Trong buồng lái, thuyền trưởng Nguyễn Văn Huy theo dõi radar. Một điểm sáng lạ tiếp tục di chuyển song song, khoảng cách 12 hải lý. Hai thủy thủ trực ca báo có ánh đèn nhỏ phía xa di chuyển nhanh hơn bình thường. Thuyền phó điều chỉnh ống nhòm, xác nhận có 3 xuồng cao tốc đang tiến gần. Không có tín hiệu nhận dạng, không trả lời qua kênh radio quốc tế. Tốc độ của chúng vượt quá 20 hải lý một giờ. Thuyền trưởng lập tức phát lệnh cảnh báo nội bộ. Chuông báo vang lên khắp tàu. Toàn bộ thủy thủ được gọi về vị trí trực chiến. Hệ thống đèn pha được bật sáng, quét qua mặt biển. Trong ánh sáng nhấp nháy, 3 chiếc xuồng nhỏ hiện rõ hình dạng. Trên mỗi xuồng có 4 đến 5 người, trang bị công cụ leo móc và ống phóng khói. Tàu Vietgrain 07 chuyển hướng 30 độ về đông bắc để tránh tiếp cận. Tuy nhiên, các xuồng cao tốc lập tức đổi hướng, tiếp tục áp sát.
khoảng cách còn 8 hải lý, sau đó giảm xuống nhanh chóng. Tín hiệu radio được phát đi liên tục. Đây là tàu hàng Việt Nam, yêu cầu giữ khoảng cách an toàn, không có phản hồi. 3 phút sau, xuồng đầu tiên đã tiến sát mạn phải. Tiếng động cơ gào lên át tiếng sóng. Các thủy thủ nhìn rõ người trên xuồng quấn khăn, mang gang, cầm vật thể kim loại. Một tiếng va chát phát ra khi dây móc được quăng lên lan can. Các thủy thủ chạy đến chặn lại, cố gỡ dây. Lúc này, xuồng thứ 2 và thứ 3 áp sát từ phía sau. Thuyền trưởng ra lệnh tắt toàn bộ đèn pha để tránh bị chiếu sáng ngược. Hệ thống còi cảnh báo vang lên. Một bình khói được ném lên bong, tạo màn sương dày đặc. Tiếng la hét vang lên giữa khói và gió. Các thuyền viên dùng vòi nước công suất cao phun xuống khu vực mạn phải để ngăn leo lên. Tuy nhiên, hai người lạ vẫn vượt qua lan can, bước được lên bông. Tiếng kim loại va chạm, tiếng cửa sập đóng lại. Thuyền trưởng giữ liên lạc qua bộ đàm, yêu cầu tất cả rút về khu vực trung tâm, khóa lối vào buồng điều khiển. Ở khu khoang sau, một nhóm khác cố chặn cửa, bảo vệ khu hàng. Tiếng va đập tiếp tục vang lên. Một trong các thuyền viên bị ngã khi khói lan khắp hành lang. Trên bong, tiếng chân chạy gấp gáp. Tàu nghiêng nhẹ khi bị một trong các xuồng va vào mạn. Đèn dự phòng được bật lên. Ánh sáng vàng yếu ớt phủ trên mặt thép. Thuyền phó báo cáo qua radio. Họ đang cố chiếm khoang điều khiển. Thuyền trưởng đáp: giữ vị trí, đóng toàn bộ cửa sổ quan sát. Ngay sau đó, âm thanh kim loại chạm vào khung cửa vang lên. Tàu rung nhẹ khi vật cứng đập vào thân. Phía dưới bong, một nhóm thủy thủ khác đang đưa hai người bị thương nhẹ đến khu vực an toàn. Tiếng ho, tiếng nước phun, tiếng bước chân dồn dập vang lên khắp tàu. Radar vẫn hiển thị tín hiệu 3 xuồng bao quanh. Thuyền trưởng bật kênh khẩn cấp quốc tế, phát tín hiệu Mayday. Tàu hàng Việt Nam bị tấn công. Tọa độ 10 độ 4 8 phút Bắc, 107 độ 19 phút Đông. Yêu cầu hỗ trợ khẩn cấp. Trong giây phút đó, tiếng còi báo động vang dội khắp thân tàu. Ở phía ngoài, những người lạ tiếp tục leo lên bằng dây móc, mang theo công cụ phá khóa. Một cánh cửa bị bật tung, khói tràn vào buồng hành lang. Thuyền trưởng rút lui về phía phòng máy, duy trì liên lạc qua bộ đàm. Khoảng 10 phút sau, toàn bộ hệ thống chiếu sáng bị tắt. Tàu mất nguồn điện tạm thời do bảng cầu dao bị tác động. Chỉ còn ánh sáng đỏ từ đèn khẩn cấp nhấp nháy, phản chiếu lên sàn ướt. Một phần thủy thủ bị tách khỏi vị trí, mất liên lạc trong vài phút. Sau nhiều phút hỗn loạn, nhóm người lạ rút về xuồng. Một người trong thủy thủ đoàn bị bắt đi. Họ nhanh chóng quay đầu, biến mất về hướng Tây Nam. Trên bông còn lại mùi khói, mùi dầu và nhiều thiết bị bị phá hỏng. Thuyền trưởng Nguyễn Văn Huy ghi lại thời điểm vào sổ: 22 giờ 12 phút. Dòng chữ ngắn gọn: bị tấn công bởi 3 xuồng lạ, một người bị bắt, thiệt hại chưa xác định. Ông giữ bộ đàm trong tay, ánh nhìn hướng về vùng biển đen đặc phía Tây Nam. Cuộc hành trình bình thường đã chính thức biến thành tình huống khẩn cấp. Sau cuộc tấn công ngắn nhưng dữ dội, con tàu Việt Crane 07 chìm trong khói và tiếng gió. Hệ thống điện chính đã được khôi phục một phần. Đèn khẩn cấp vẫn nhấp nháy đỏ dọc theo hành lang. Thuyền trưởng Nguyễn Văn Huy cùng các thủy thủ kiểm tra nhanh tình hình. Một người mất tích được xác định là nhân viên phụ trách khoang hàng tên Lê Thị Mai. 3 người bị thương nhẹ do va đập. Thiết bị liên lạc bị hư một phần nhưng radar vẫn hoạt động. Thuyền trưởng lập tức mở kênh radio hàng hải quốc tế tần số 16, phát tín hiệu cầu cứu khẩn cấp. Giọng ông khàn, dứt quãng vì gió và hơi khói. Câu đầu tiên vang lên rõ ràng: Mayday, Mayday. Đây là tàu Việt Crane 07, quốc tịch Việt Nam. Vị trí 10 độ 4 8 phút Bắc, 107 độ 19 phút Đông. Tàu bị tấn công bởi 3 xuồng cao tốc. Một người bị bắt đi. Yêu cầu hỗ trợ khẩn cấp. Tín hiệu được lặp lại 3 lần rồi truyền đi liên tục. Sóng radio lẫn với tiếng sóng đập vào mạn tàu. Tiếng còi báo động vẫn vang nhỏ. Sau vài phút, Trung tâm điều phối hàng hải Việt Nam phản hồi. Một giọng nam trầm vang trong loa: Việt Crane 07. Đây là Trung tâm điều phối hàng hải Việt Nam. Đã nhận tín hiệu Mayday, giữ nguyên tọa độ, phát liên tục tín hiệu định vị. Lực lượng cảnh sát biển vùng 4 đang tiếp cận. Thuyền trưởng trả lời ngắn gọn: đã rõ, chúng tôi sẽ giữ vị trí. Ông chuyển tần số sang kênh bảo mật nội bộ, thông báo cho toàn bộ thủy thủ đoàn tập trung tại khu vực an toàn, chuẩn bị sẵn tín hiệu nhận dạng khi lực lượng hỗ trợ đến gần. Khoảng 10 phút sau, tín hiệu từ trung tâm hàng hải được chuyển tiếp đến Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Hà Nội. Do khu vực tàu bị tấn công nằm trên vùng biển quốc tế có lưu lượng vận tải cao, Hoa Kỳ lập tức cử một đội chuyên trách theo dõi từ hệ thống vệ tinh viễn thám. Hình ảnh quỹ đạo cho thấy một nhóm xuồng nhỏ di chuyển nhanh về hướng Tây Nam, nhiều khả năng là nhóm cướp rút lui. Cùng thời điểm, Đài thông tin Duyên Hải Cà Mau cũng thu được tín hiệu cầu cứu. Tất cả các trạm truyền tin ven biển được yêu cầu giữ liên lạc liên tục với tàu Việt Crane 07. Một thông báo được gửi đến các tàu thương mại đang ở khu vực lân cận, yêu cầu cảnh giác và tránh vùng tọa độ sự cố. Trên tàu, thuyền trưởng Huy mở lại radar,
xác định khu vực không còn xuồng lạ bám theo. Sóng điện đàm xen giữa tiếng thở và tiếng gió ngoài cửa. Ông ghi nhật ký hành trình, ghi rõ thời điểm phát tín hiệu, số lượng người bị thương và tình trạng của tàu. Mọi chi tiết được truyền lại cho trung tâm trong mỗi 10 phút. Đến gần 23 giờ, hệ thống định vị vệ tinh bắt đầu hoạt động ổn định. Trên màn hình, vị trí tàu được hiển thị rõ ràng cùng tọa độ cập nhật. Một báo cáo được gửi đi lần nữa, lần này kèm hình ảnh radar trích xuất. Cùng lúc đó, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam phát đi thông báo chính thức. Tàu Việt Grand 07 bị tấn công trên vùng biển quốc tế. Việt Nam đề nghị hỗ trợ quốc tế trong công tác truy tìm và bảo vệ an toàn cho tàu dân sự. Phía Hoa Kỳ phản hồi qua đường ngoại giao, xác nhận đã phát hiện tín hiệu di chuyển khả nghi trên bản đồ vệ tinh và sẽ cung cấp dữ liệu cho phía Việt Nam trong vòng 2 giờ. Một kênh liên lạc bảo mật được thiết lập giữa hai bên. Trên bong tàu, sau nhiều giờ căng thẳng, các thủy thủ vẫn duy trì trực chiến. Âm thanh duy nhất là tiếng sóng và tiếng động cơ chạy chậm. Dưới ánh đèn đỏ yếu ớt, thuyền trưởng Húy lặng lẽ nhìn màn hình radar, nơi những điểm sáng đang nhấp nháy. Tình huống khẩn cấp chưa kết thúc, nhưng ít nhất, ở thời điểm đó, con tàu đã không còn đơn độc. Một mạng lưới cứu hộ đang khởi động trên toàn khu vực. Dữ liệu vệ tinh được chuyển về trung tâm phân tích tại Hà Nội và tới cơ quan tình báo quân sự đồng thời. Hình ảnh đa quang phổ cho thấy một cụm vật thể nổi và các xuồng nhỏ di chuyển hướng Tây Nam. Các bước sóng xác định nhiệt độ động cơ khớp với hoạt động của nhiều động cơ ngoài trời. Bản đồ hành trình đối chiếu với dữ liệu AIS cho thấy các tín hiệu không khớp với tàu thương mại đã đăng ký. Phía Hoa Kỳ cung cấp dữ liệu bổ sung. Máy bay trinh sát P-8 Poseidon bay ngoài khu vực chủ quyền thu hình ảnh hồng ngoại. Hình ảnh quỹ đạo cho thấy một đảo nhỏ không có tên, bãi đá quanh mép, có dấu hiệu lều trại và phương tiện. Tọa độ đảo được ước tính chính xác và chuyển về dưới dạng tọa độ thập phân. Trung tâm so sánh lại với bản đồ hàng hải và xác định đảo nằm ngoài vùng lãnh hải của nước nào đó thuộc vùng biển quốc tế. Một kênh liên lạc bảo mật được thiết lập giữa Trung tâm Điều phối Hàng hải Việt Nam và đơn vị tác chiến của Hoa Kỳ. Kênh này trao đổi các lớp dữ liệu gồm ảnh vệ tinh, ảnh radar khẩu độ tổng hợp và dữ liệu AIS được lọc. Thông tin định vị thời gian thực được đồng bộ hóa bằng hệ thống GPS. Hệ thống liên kết dữ liệu sử dụng giao thức Link 16 phiên bản tương thích, cho phép cập nhật mục tiêu liên tục và chia sẻ nhận dạng. Tổ tác chiến hỗn hợp được thành lập. Thành phần bao gồm một tàu tuần tra Việt Nam, số hiệu 8020, một đội đặc nhiệm Hải quân Việt Nam cốt cán và một nhóm quan sát viên Hoa Kỳ, phụ trách trinh sát và cung cấp tư vấn chiến thuật. Nhiệm vụ đầu tiên là phong tỏa đường ra vào của đảo. Tàu tuần tra triển khai hình chữ V cách bờ đảo một khoảng an toàn để ngăn xuồng nhỏ tiếp cận. Máy bay trinh sát tiếp tục quét để đảm bảo không có nhóm bổ sung di chuyển trong khu vực. Kế hoạch tác chiến được soạn trong một buổi họp kín trực tuyến. Các mục tiêu chính được ưu tiên theo thứ tự sau đây: tìm kiếm con tin, vô hiệu hóa phương tiện tấn công và thu thập chứng cứ để truy tố. Thời gian hành động được chọn là ban đêm để giảm rủi ro dân sự và tận dụng yếu tố bất ngờ. Hệ thống liên lạc giữa các đơn vị được mã hóa. Mỗi đội nhận mã ký hiệu và nhiệm vụ cụ thể. Chuẩn bị hỏa lực cảnh báo được tính toán chi tiết. Tàu tuần tra mang theo thiết bị phóng tín hiệu sáng và loa phát cảnh báo. Nhóm đặc nhiệm được trang bị bộ nhìn đêm, thiết bị chống cháy và công cụ phong tỏa cửa. Phía Hoa Kỳ dự kiến cung cấp dữ liệu dẫn đường chính xác và giám sát từ trên không. Quy trình y tế khẩn cấp và sơ tán con tin được bố trí sẵn trên một tàu hỗ trợ dự phòng. Trước khi xuất phát, mọi thao tác được kiểm tra và xác nhận. Thời gian bắt đầu hành động được ấn định vào khung giờ đêm muộn khi thủy triều thuận lợi. Bản đồ số bật sáng trong trung tâm chỉ huy. Mỗi chuyển động được vạch trên lớp bản đồ. Không khí trong phòng điều hành nặng nhưng tập trung. Lính chuẩn bị đồ, kiểm tra thiết bị, lắng nghe lệnh cuối cùng. Họ biết nhiệm vụ có rủi ro nhưng phải thực hiện để bảo vệ người dân và an toàn hàng hải. Kết luận tạm thời của giai đoạn truy vết là có căn cứ đủ tin cậy để tiến hành chiến dịch gỡ bỏ mối đe dọa. Dữ liệu đã cho thấy vị trí, cấu trúc và một phần kế hoạch di chuyển của nhóm giả định. Giai đoạn tiếp theo là chuẩn bị giải cứu và tấn công, có mục tiêu vào đảo nhỏ theo quy trình phối hợp Việt Nam và Hoa Kỳ. Sáng ngày 15 tháng 5 năm 2025, trên tàu tuần tra 8020 của Hải quân Việt Nam, cuộc họp tác chiến được mở trong khoang chỉ huy. Ánh sáng từ màn hình bản đồ chiếu lên những khuôn mặt đang chăm chú theo dõi. Không khí căng thẳng, mọi người biết chiến dịch sắp bắt đầu. Thuyền trưởng Phạm Quang giữ vai trò chỉ huy hiện trường, phụ trách toàn bộ hoạt động trên biển. Phía Hoa Kỳ cử trung sĩ James Carter tham gia với vai trò cố vấn trinh sát. Cả hai đang đối chiếu dữ liệu radar và ảnh vệ tinh. Mỗi điểm sáng trên bản đồ đều được phân tích chi tiết. Một đảo nhỏ cách vị trí tàu 17 hải lý được đánh dấu là mục tiêu chính. Phạm Quang hỏi ngắn: thời gian tiếp cận? Carter đáp gọn: 2 giờ 18 phút. Nếu đi theo hướng đông nam, giữ tốc độ 10 hải lý một giờ. Kế hoạch được chia làm 2 mũi.
Mũi thứ nhất là tàu tuần tra làm nhiệm vụ phong tỏa và yểm trợ. Mũi thứ hai là nhóm đặc nhiệm Việt Nam, gồm 12 người, sẽ tiếp cận đảo bằng xuồng cao tốc trong đêm. Hoa Kỳ chịu trách nhiệm cung cấp hình ảnh cập nhật liên tục từ vệ tinh và tín hiệu dẫn đường chính xác. Trong phòng chỉ huy, sĩ quan thông tin báo cáo, liên lạc bảo mật hoạt động tốt, tần số đối phương chưa phát hiện. Thuyền trưởng gật đầu, yêu cầu mở kênh dự phòng và thiết lập tín hiệu an toàn riêng cho từng tổ. Các đội trưởng kiểm tra lại vũ khí, thiết bị liên lạc, đèn tín hiệu và bộ nhìn đêm. Mỗi người đều có danh sách nhiệm vụ cụ thể. Tại khu vực khoang chuẩn bị, nhóm đặc nhiệm lắp súng, trà đạn và thử thiết bị chống nước. Họ mang theo bộ y tế nhỏ, dây neo và bộ định vị cá nhân. Tất cả được đóng gọn trong ba lô chiến thuật. Sĩ quan phụ trách hậu cần đọc lại danh mục: 12 bộ đàm, 12 đèn hồng ngoại, 4 máy quay cầm tay, 2 bộ truyền tín hiệu định vị. Tất cả được xác nhận đủ. Trong khi đó, phía Hoa Kỳ gửi về một tập tin dữ liệu mới. Ảnh quét từ máy bay trinh sát cho thấy khu vực đảo có 2 lán tạm và 3 xuồng neo ở bờ bắc. Nhiệt lượng từ cảm biến hồng ngoại chỉ ra có khoảng 15 người di chuyển quanh đảo. Tín hiệu phù hợp với nhóm cướp biển đã tấn công tàu gạo. Thuyền trưởng Phạm Quang đọc lại kế hoạch. Giai đoạn 1, tiếp cận trong im lặng vô tuyến, giữ khoảng cách 3 hải lý. Giai đoạn 2, xuồng đặc nhiệm rời tàu vào khung giờ 23 giờ. Giai đoạn 3, tiến vào đảo lúc 3 giờ sáng, giải cứu con tin, vô hiệu hóa nhóm tấn công. Mọi người lắng nghe, ghi chép, không có tiếng bàn tán. Carter kiểm tra lại đồng hồ định vị và nói nhỏ: hệ thống vệ tinh sẽ gửi tọa độ cập nhật mỗi 15 phút. Nếu mất liên lạc, hãy kích hoạt tín hiệu khẩn cấp. Chúng tôi sẽ theo dõi từ trên cao. Phạm Quang đáp: rõ, chúng tôi sẽ giữ liên lạc liên tục. 1 giờ sau, toàn bộ tàu tuần tra chuyển trạng thái sẵn sàng. Động cơ phụ được khởi động, radar chuyển sang chế độ quét cục bộ để tránh bị phát hiện. Các sĩ quan ghi lại tọa độ khởi hành và đánh dấu tuyến đường trên bản đồ điện tử. Trước khi kết thúc buổi họp, thuyền trưởng ra lệnh ngắn gọn: từ giờ đến khi xuất phát, mọi người kiểm tra lại trang bị cá nhân, không sai sót, mỗi người giữ đúng vị trí. Tất cả gật đầu. Trong khoang chỉ huy, tiếng động cơ thử máy vang đều. Trên màn hình, bản đồ khu vực hiển thị rõ các lớp sóng và hướng gió. Chiến dịch giải cứu chính thức bước sang giai đoạn sẵn sàng cuối cùng. Trên bùng, ánh sáng ban ngày phản chiếu trên mặt biển. Từng người lính kiểm tra lại thiết bị, giảng dây và ghi lại lệnh. Không ai nói nhiều. Mọi việc được hoàn tất đúng quy trình. Bên dưới khoang chỉ huy, dòng chữ trên màn hình hiện lên: thời gian khởi hành dự kiến 21 giờ 00 phút. Tất cả chờ đợi tín hiệu cuối cùng để bắt đầu chiến dịch. Tàu tuần tra số 802 không đổi trạng thái chủ động. Radar chuyển sang chế độ quét tần số cao. Màn hình hiển thị các mục tiêu di chuyển quanh đảo nhỏ. Tàu bật đèn pha theo chế độ cảnh báo. Phát loa yêu cầu các xuồng rời khu vực. Không có phản hồi. Khoảng 20 phút sau, 2 mục tiêu nhỏ xuất hiện ở phía tây nam, tốc độ cao. Thủy thủ trên tàu khóa chặt lối lên bùng, chuẩn bị thiết bị yểm trợ. Trên cầu chỉ huy, sĩ quan tác chiến ra lệnh điều chỉnh góc quét radar, đưa tàu vào vị trí chữ V để chặn lối ra. Tín hiệu trên bản đồ điện tử cập nhật liên tục, mọi thay đổi được truyền đến đội đặc nhiệm. Trực thăng trinh sát của lực lượng hỗ trợ xuất hiện trên màn hình. Đèn chiếu hạ thấp quay quanh khu vực mục tiêu để hỗ trợ quan sát. Âm thanh rotor vọng vào bộ đàm. Trung sĩ quan trinh sát báo cáo hình ảnh thực tế. 2 xuồng neo gần bờ, một số người rời giữa các lán tạm. Nhiệt ảnh cho thấy nhiều điểm nhiệt di động. Thông tin được truyền ngay cho chỉ huy tác chiến. Đáp trả một cách có kiểm soát, tàu tuần tra nã pháo sáng cảnh báo. Vệt sáng cắt qua mặt nước, khiến các lực lượng xâm nhập giật mình. Một xuồng nhỏ cố lao ra biển thẳng hướng đông, nhưng bị chặn, phải quay đầu. Phản ứng của các thủy thủ và hệ thống phòng ngự nhanh, chính xác, nhằm hạn chế thương vong dân sự và bảo toàn tàu hàng. Tình huống leo thang khi một trong các xuồng nổ máy tăng tốc, tấn công vào mạn phải của tàu Vietgrain 07. Tàu tuần tra đáp trả bằng đạn sáng, áp lực nước lớn phun lên làm gián đoạn việc tiếp cận. Trận đấu cơ động giữa các tàu diễn ra trong phạm vi hẹp. Âm thanh báo động, tiếng kim loại va vào kim loại, tiếng sóng dội mạnh liên tục. Trên bộ đàm, các chỉ thị ngắn gọn phát ra: giữ ổn định mạn tàu, tập trung, yểm trợ hướng bắc, sẵn sàng cắt đường rút. Đội trinh sát trên trực thăng phát ảnh cập nhật từng phút. Dữ liệu hồng ngoại chỉ rõ nơi tập trung phương tiện hỗ trợ. Chỉ huy quyết định phong tỏa vòng ngoài, đồng thời triển khai một nhóm ngăn chặn chuyển hướng. Ý đồ là cô lập kẻ tấn công, ngăn khả năng tẩu thoát ra vùng biển mở. Trong quá trình đối đầu, một tàu nhỏ của bên tấn công bị cháy nhẹ do bị va chạm với mạn tàu tuần tra. Những người trên xuồng buộc phải rút lui về phía bờ. Một phần thiết bị trên bong Vietgrain 07 bị hư hại. Một vài thủy thủ bị chấn thương nhẹ, được sơ cứu ngay trên tàu. Tình trạng con tin chưa rõ vị trí sau pha tấn công lộn xộn. Phản ứng quốc tế thể hiện bằng việc máy bay trinh sát của đội hỗ trợ Mỹ tiếp tục quét,
truyền tọa độ chính xác về cho đội tác chiến. Thông tin này cho phép tàu tuần tra đóng lõi phong tỏa chặt hơn. Kênh liên lạc an toàn giữ vai trò mạch máu điều phối. Mọi lệnh đều được xác nhận hai chiều. Trận hải chiến diễn ra cường độ cao trong gần 1 giờ. Các biện pháp áp chế, yểm trợ và cô lập được thực hiện đồng bộ. Mục tiêu chính là ngăn chặn khả năng di chuyển của kẻ tấn công, bảo vệ tàu dân sự và tạo điều kiện cho giai đoạn đổ bộ sau này. Khi trời dần tối hơn, lực lượng tấn công co cụm lại vào bãi đá cạnh đảo, chuẩn bị đối phó với đợt truy kích từ trên bờ. Kết thúc giai đoạn hải chiến mở màn, chỉ huy ra lệnh tạm chuyển trạng thái sang phục hồi và chuẩn bị cho đợt đổ bộ. Thiệt hại được kiểm kê nhanh. Tàu Việt Grain 07 còn có thể đi tiếp với sự hỗ trợ. Toàn bộ quá trình được ghi lại, dữ liệu dùng làm bằng chứng cho bước xử lý sau này. Trận hải chiến đã đánh dấu bước ngoặt đầu tiên. Nó làm thay đổi thế trận, buộc kẻ tấn công phải lộ diện vị trí trú ẩn. Đồng thời, trận đấu này đặt nền cho chiến dịch đổ bộ và giải cứu con tin trong thời gian tới. Đợt đổ bộ bắt đầu khi bóng tối phủ kín vùng biển. Xuồng cao tốc rời mạn tàu theo đội hình 2 cột. Mỗi xuồng chở 6 người, gồm đội xâm nhập chính và tổ hỗ trợ kỹ thuật. Máy nổ thầm, chỉ tín hiệu đèn hồng ngoại cho từng đội. Mọi liên lạc qua bộ đàm, bảo mật, chỉ phát mã ký hiệu đã quy định. Đội đặc nhiệm tiếp cận bờ đảo bằng tốc độ cao, giữ âm lượng hoạt động thấp. Các tay lái điều chỉnh quỹ đạo, tránh luồng đá ngầm. Khi còn cách bờ vài trăm mét, tổ yểm trợ trên tàu tuần tra phát tín hiệu động lặng để báo an toàn. Nhóm tiếp cận dùng dây leo, thang khẩn cấp và đệm bơm để lên bãi cát. Khi đặt chân lên đảo, đội chia thành 3 mũi. Mũi A tiến về phía lán tạm lớn, mũi B kiểm soát khu khoang chứa, mũi C làm nhiệm vụ phong tỏa hậu phương. Mỗi mũi mang theo bộ nhìn đêm, súng trường tầm ngắn, thiết bị gây nhiễu liên lạc. Tất cả di chuyển theo lệnh tay để tránh tạo tín hiệu âm thanh. Ánh sáng hồng ngoại qua ống nhìn cho thấy bóng người di chuyển quanh lán. Tiếng thở nặng của thành viên đội lẫn với tiếng gió. Tín hiệu tay ngắn và mật khẩu được trao đổi liên tục. Đội A phát hiện ổ kháng cự nhẹ. Họ dùng đạn gây choáng để vô hiệu hóa chốt canh mà không gây hỏa lực lớn. Tại khoang giữa đảo, phát hiện một phòng giam tạm thời. Một nhân viên kỹ thuật kiểm tra dấu vết, gãy khóa. Mọi thao tác được thực hiện nhanh và có trình tự. Lệnh giải cứu con tin được áp dụng theo quy trình y tế và an toàn. Đội y tế đi theo mũi giải cứu sẵn sàng sơ cứu tại chỗ. Căng thẳng tăng cao khi mũi B nghe tiếng bước chân phía sau một dãy lán. Một nhóm đối phương phục kích, nổ súng cản đường. Cuộc đọ súng ngắn diễn ra cự ly gần. Tiếng vỡ gỗ, tiếng kim loại va mạnh. Các đợt lệnh ngắn vang qua bộ đàm. Cố thủ vị trí. Hỏa lực yểm trợ vào điểm nóng. Kiểm soát phía trái. Đại úy Phạm Quang dẫn mũi A tiến sâu vào khu trung tâm đảo. Ông di chuyển chậm, giữ khoảng cách, dùng tín hiệu tay để điều phối. Trong lúc quét lán chính, ông phát hiện một bóng người cao lớn xuất hiện phía sau tấm bạt. Bóng người đó di chuyển nhanh, mang theo súng ngắn và dao. Phạm Quang ra hiệu dừng đội, chuyển khẩu lệnh bằng giọng thấp. Tất cả chuyển chế độ quan sát, sẵn sàng bắt giữ. Người kia bước ra, lộ diện là trùm cướp biển có biệt danh Bạch Hải. Bạch Hải tỏ ra cố thủ, trên người có vết xước, mắt lạnh. Ông ta la lớn để kích động đồng bọn, nhưng đội đã phong tỏa mọi lối rút. Lệnh bắt sống được phát. Bạch Hải không chịu đầu hàng, lao tới tấn công trực diện với ý định tiêu diệt chỉ huy. Đụng độ tay đôi diễn ra trong khoảng cách vài mét. Đại úy Phạm Quang phản ứng nhanh, dùng kỹ thuật vô hiệu hóa, chặn cú đánh và khống chế đối phương bằng phương pháp khóa cổ và khóa tay. Tiếng quát thúc giục của đội vang lên, đồng thời đội hỗ trợ kịp thời áp sát, tước vũ khí của Bạch Hải. Toàn bộ quá trình kéo dài không quá 1 phút, nhưng quyết định kết cục. Ngay sau khi khống chế Bạch Hải, đội tiến hành kiểm tra nhanh khoang. Con tin được phát hiện trong phòng kho, có dấu hiệu mệt nhưng còn tỉnh. Nhóm y tế tiến hành sơ cứu, cố định vết thương và đo các chỉ số sinh tồn. Bạch Hải bị còng tay và đưa vào khu vực an toàn dưới sự giám sát nghiêm ngặt. Trong những phút tiếp theo, một số thành viên đối phương cố gắng phản công từ bãi đá, nhưng bị chặn bởi mũi C. Hỏa lực yểm trợ từ tàu tuần tra khóa các hướng tiếp tế. Tổ trinh sát trên trực thăng báo cáo không có thêm lực lượng lớn tiếp cận. Tình huống dần ổn định. Tất cả các khu vực trọng yếu được kiểm tra và dọn dẹp. Cuộc giải cứu kết thúc bằng việc chuyển con tin lên xuồng đưa về tàu hỗ trợ. Bạch Hải và các nghi can bị áp giải, thiết bị và phương tiện bị phong tỏa. Mọi dữ liệu thu thập gồm hình ảnh, tọa độ và chứng cứ vật chất được lập biên bản phục vụ điều tra. Đội tiến hành kiểm kê thiệt hại, sơ cứu cho nhân viên và chuẩn bị rời đảo. Đêm đó, trên con đường rút lui, các tổ tiếp tục đổi ca quan sát. Mọi lệnh đều tuân thủ nghiêm ngặt. Kết quả là con tin được cứu, thủ phạm bị bắt và căn cứ nhỏ bị vô hiệu hóa. Giai đoạn đổ bộ đã hoàn thành nhưng rủi ro vẫn tồn tại, yêu cầu các bên duy trì liên lạc và cảnh giác cao khi rút lui. Khi đồng hồ chỉ 1 giờ 20 phút sáng,
Chiến dịch giải cứu bước sang giai đoạn rút quân. Tín hiệu từ đảo nhỏ được xác nhận an toàn. Con tin đã được đưa ra khu vực bãi đáp. Sức khỏe ổn định, không còn nguy hiểm. Trên bầu trời, trực thăng hỗ trợ hạ thấp độ cao, rotor quay đều, ánh đèn pha quét ngang mặt biển. Đội đặc nhiệm Việt Nam phối hợp cùng nhóm y tế kiểm tra lần cuối tình trạng con tin và nhân sự. Bác sĩ quân y đo mạch, kiểm tra huyết áp, bảo đảm có thể di chuyển. Lệnh rút quân được phát ra. Từng nhóm theo thứ tự rời đảo. Cánh tay của người chỉ huy giơ lên, ra tín hiệu đã sẵn sàng. Đèn hiệu màu xanh bật lên để định vị cho xuồng tiếp cận. Khi xuồng cao tốc chạm vào bờ, các thành viên nhanh chóng hỗ trợ con tin lên trước, sau đó lần lượt di chuyển theo đội hình. Sóng đánh nhẹ vào mạn xuồng, nước bắn lên mặt áo, nhưng mọi người vẫn giữ nhịp. Trên biển, gió thổi đều, ánh sáng từ trực thăng hắt xuống mặt nước phản chiếu rõ từng chuyển động. Tàu tuần tra 8020 mở đèn tín hiệu dẫn đường, đón đội trở về. Khi xuồng đầu tiên cập mạng, các thủy thủ đưa tay kéo đồng đội lên. Một người lính giơ cánh tay báo hiệu đã an toàn. Cả buồng tàu vang lên tiếng thở phào nhẹ nhõm. Con tin được chuyển ngay đến khu vực y tế để kiểm tra kỹ hơn. Thuyền trưởng Phạm Quang báo cáo qua bộ đàm. Con tin an toàn, mục tiêu chính bị bắt, toàn đội đã rút khỏi đảo. Bên kia kênh liên lạc, trung tâm điều phối xác nhận tín hiệu, yêu cầu gửi báo cáo thiệt hại và tọa độ cập nhật. Máy bay trinh sát tiếp tục bay vòng ngoài để theo dõi vùng nước xung quanh, không phát hiện thêm hoạt động khả nghi. Dữ liệu ghi nhận cho thấy căn cứ trên đảo đã hoàn toàn bị vô hiệu hóa. Phần lớn thiết bị của nhóm cướp bị thu giữ. Các đối tượng bị khống chế đang được chuyển lên tàu phụ trợ. Một nhóm chuyên trách chịu trách nhiệm bảo quản tang vật và ghi hình toàn bộ hiện trường phục vụ điều tra. Trên bông tàu, đội đặc nhiệm ngồi nghỉ, tháo mũ và thiết bị. Ánh đèn pha từ trực thăng vẫn hắt lên mặt biển, tạo vùng sáng rộng cho công tác cứu hộ. Sóng vỗ nhẹ quanh mạn tàu, rotor trực thăng tạo âm thanh đều, nghe rõ từng nhịp. Một nhân viên y tế báo cáo con tin đã tỉnh táo, có thể nói chuyện. Phạm Quang bước đến hỏi ngắn: tình trạng thế nào? Người y sĩ đáp: ổn định, không chấn thương nghiêm trọng. Ông gật đầu, ra hiệu tiếp tục đưa người về khu vực an toàn. 2 giờ sáng, toàn bộ lực lượng rời khỏi khu vực đảo. Tàu tuần tra di chuyển chậm, hướng về điểm tập kết đã định. Tín hiệu vệ tinh từ phía Hoa Kỳ xác nhận hoàn tất chiến dịch. Các kênh liên lạc quốc tế đều ghi nhận kết quả. Cả vùng biển trở lại trạng thái bình ổn. Phía chân trời, ánh sáng sớm bắt đầu xuất hiện. Những đèn pha cuối cùng được tắt đi, chỉ còn ánh hải đăng phản chiếu mờ trên mặt nước. Tàu tuần tra giữ tốc độ ổn định, mang theo con tin, đội đặc nhiệm và bản báo cáo của một chiến dịch thành công. Trên bông, gió biển thổi đều. Ai cũng hiểu rằng đêm dài nhất đã trôi qua. Họ đã hoàn thành nhiệm vụ cứu được người và bảo vệ được vùng biển an toàn. Sáng sớm ngày 16 tháng 5 năm 2025, vùng biển phía nam Biển Đông dần sáng lên sau một đêm dài căng thẳng. Trên bông tàu tuần tra 8020, lá cờ Việt Nam được kéo lên đỉnh cột, bay nhẹ trong gió. Toàn bộ đội đặc nhiệm và thủy thủ đoàn đứng thành hàng, chào cờ trong nghi thức ngắn gọn trước khi rời khu vực chiến dịch. Phía sau họ, tàu chở gạo Vietgrain 07 được lai dắt về hướng cảng Cam Ranh. Thân tàu có vài vết hư hại nhẹ, nhưng toàn bộ kết cấu vẫn an toàn. Thủy thủ đoàn còn lại đều ổn định tinh thần. Con tin được chuyển về khu y tế trên tàu hỗ trợ, đang trong tình trạng hồi phục tốt. Lực lượng y tế ghi nhận không có thương vong nghiêm trọng. Các đơn vị phối hợp tiến hành bàn giao tang vật và đối tượng bị bắt. Nhóm cướp biển còn sống được di lý về đất liền để điều tra. Dữ liệu, bản đồ và thiết bị liên lạc thu được từ căn cứ trên đảo nhỏ được chuyển giao cho cơ quan chuyên môn để phân tích. Báo cáo ban đầu xác nhận nhóm này có liên hệ với mạng lưới buôn lậu khu vực, hoạt động ở vùng biển quốc tế nhiều tháng trước. Vào 8 giờ sáng, bản tin đặc biệt của Đài Truyền hình Quốc gia Việt Nam phát sóng hình ảnh đầu tiên về chiến dịch. Người dẫn chương trình đọc chậm rãi, khẳng định lực lượng phối hợp Việt Nam và Hoa Kỳ đã giải cứu thành công con tin, tiêu diệt và bắt giữ toàn bộ nhóm cướp biển. Thông tin nhanh chóng lan ra các hãng tin quốc tế, báo chí khu vực châu Á và các tổ chức hàng hải quốc tế gửi lời chúc mừng. Bộ Ngoại giao Việt Nam và Đại sứ quán Hoa Kỳ cùng ra tuyên bố chung về hợp tác an ninh hàng hải. Hai bên cam kết tăng cường chia sẻ thông tin, phối hợp, huấn luyện và hỗ trợ kỹ thuật trong công tác chống cướp biển. Sự kiện được xem là minh chứng cho tinh thần hợp tác quốc tế, bảo đảm an toàn cho tuyến vận tải hàng hải quan trọng của khu vực. Trên tàu tuần tra, thuyền trưởng Phạm Quang cùng các sĩ quan hoàn tất báo cáo cuối cùng. Họ liệt kê toàn bộ chi tiết chiến dịch, từ thời điểm phát tín hiệu cầu cứu đến khi rút quân. Bản báo cáo được đánh giá là mẫu mực về phối hợp tác chiến trên biển trong điều kiện thực tế. Một bản sao được gửi đến Trung tâm Chỉ huy Hải quân để lưu trữ. Đến trưa, tàu Vietgrain 07 chính thức cập vùng an toàn. Cánh tay của thuyền trưởng Nguyễn Văn Huy giơ lên chào khi nhìn thấy đất liền. Ông nói ngắn gọn qua bộ đàm: tàu đã về, nhiệm vụ hoàn thành. Giọng ông nghẹn nhưng chắc, thể hiện rõ sự nhẹ nhõm sau gần 3 ngày liên tục chiến đấu với khủng hoảng. Chiều cùng ngày,
Toàn bộ lực lượng trở về căn cứ. Báo cáo cuối cùng khẳng định chiến dịch thành công tuyệt đối, cứu được người, không có thương vong. Kết quả này được xem như bước ngoặt quan trọng trong hoạt động chống cướp biển của Việt Nam và khu vực. Bình minh hôm đó khép lại một chuỗi giờ căng thẳng. Những người lính sau nhiều giờ canh gác được lệnh nghỉ ngắn. Tiếng loa trên tàu phát bài quốc ca xen lẫn tiếng sóng vỗ đều. Họ biết rằng trong khoảnh khắc ấy, công sức của từng người đã giúp bảo vệ sinh mạng, hàng hóa và danh dự quốc gia. Tinh thần trách nhiệm, lòng dũng cảm và hợp tác quốc tế đã làm nên chiến thắng trọn vẹn của chiến dịch. Chiến dịch kết thúc trong ánh bình minh trên vùng biển Việt Nam. Một đêm dài căng thẳng đã khép lại bằng kết quả trọn vẹn khi con tin được giải cứu và toàn bộ lực lượng trở về an toàn. Phía sau những giờ phút nghẹt thở là tinh thần quả cảm, kỷ luật và sự phối hợp tuyệt vời giữa con người và công nghệ. Những người lính không chỉ bảo vệ chủ quyền mà còn bảo vệ sinh mạng và niềm tin của hàng triệu người đang sống bằng nghề biển. Nếu bạn thấy tự hào về tinh thần Việt Nam, hãy để lại một lượt thích và chia sẻ suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện quân sự hấp dẫn tiếp theo. Mỗi lượt ủng hộ của bạn chính là nguồn động lực lớn để tôi tiếp tục mang đến những kịch bản chân thực, đầy cảm xúc và ý nghĩa hơn nữa.